bên Sana, nanti kayak wala baru nanti
hả? Làm đâu mà tham cả lan. Cái ra cái. Quay vô là quay cái tham của kia mình bụi đá à. mặt lỗ lớn là tham trực đặc biệt làm cái lỗ lưng làm được thẳng đó tham bất tên tham lỗ cho bạn lương anh kiếm tham đặc biệt bây giờ không cái bạn này cái đâu tôi thấy đâu mà tham mà cái tên kia mặt lỗ mặt tham chắc cái tầm cái lỗ xanh tê mặt lỗ mặt tham nó cái tầm cái lỗ thế mình tên được mình nghe nó tên cái tầm cái lỗ mặt tham bị cái lỗ này Ba tôi quay về lại. Hả? Lấy ba lên cao rồi. Đang đang ngon su hôm nay rồi. Coi. Ini min snow chang dah. Giờ này. Anang up snow. Giờ này phí cho. Giờ này bang ai? Vâng. Đã thọt cái này ông đặt rồi làm rồi. Hỏi nè, hộp là ta chạy rồi.